My name is Phỏng. I'm from Wilfrid Laurier University in Canada. So basically I'm based in Hanoi to support students and also parents to guide them for application and also consulting. And this is Michelle. And yes, hi everyone, my name is Michelle. I'm the marketing manager at Wilfrid Laurier International College and in charge for the Vietnam market, and that's why I'm here today. Đại học Wilfrid Laurier là trường đại học thành lập năm 1911 tại thành phố Waterloo, thuộc tỉnh bang Ontario của Canada. Thì trường đại học này nằm ở trung tâm thành phố và cách thành phố Toronto khoảng 1 tiếng đi tàu. Nó rất là tiện trao đổi, rất là tiện di chuyển đến những thành phố lớn khác vì nó nằm ở trung tâm tỉnh bang Ontario. Đại học Wilfrid Laurier thì hiện tại đang có khoảng 23.000 sinh viên với số lượng sinh viên quốc tế là rơi khoảng 7%, khoảng 1.600 sinh viên quốc tế. Thì đối với việc các bạn sinh viên theo học ở Canada mà muốn tìm một cái môi trường dễ hòa nhập đối với người bản xứ cũng như là định hướng về vấn đề định cư thì Laurier là một trong những địa điểm rất là phù hợp. Về thành phố Laurier thì biết đến là nằm ở thành phố Waterloo, và Waterloo là thành phố được biết đến ở Canada là thung lũng công nghệ của Canada. Mật độ về các doanh nghiệp startup cũng như công ty công nghệ hiện tại đang là lớn nhất ở Canada, cũng như chỉ sau Mỹ thôi, nên là cơ hội việc làm cũng như là về học tập nó sẽ là rộng mở hơn cho các bạn rất là nhiều. Về WLIC là chương trình International College của Wilfrid Laurier thì mình sẽ để bạn Michelle về WLIC. So for WLIC, we are doing the first year program for international students who wants to go to Laurier. So for us, it's similar, you can understand as a 1+3 program. 1 year at WLIC, and then you transfer second year at Laurier and finish the remaining years at Laurier. And why we would do the first year is because either some students might be wanting to go to university but might not able to get into direct admissions, for example, or if you want to have a smoother transition, sometimes the curriculum completely different and you want to start something more like soft landing, then WLIC would be a good option. So WLIC is actually located in the secondary campus of Laurier, which is in a city called Brantford. Also very close to Toronto, it's only 1 hour away. All our students will be studying in Brantford for 1 year. In second year, they might either stay in Brantford or go to Waterloo, depending on the program. Majority of them will be going to Waterloo campus. Hiện tại thì đại học Wilfrid Laurier đang có tất cả là hơn 80 chuyên ngành ở dành riêng cho khối cho học đại học. Thì đối với 80 chuyên ngành vậy thì có khoảng hơn 50 chuyên ngành là cung cấp cái lựa chọn là co-op cho các bạn sinh viên. Wilfrid Laurier rất tự hào đấy là trường đứng số 1 ở Canada về số ngành co-op sẽ cung cấp cho các bạn sinh viên, cũng như là đứng số 1 về trải nghiệm sinh viên. Thì hiện tại ở Laurier đang có một số những cái ngành, đó là những cái ngành rất là thế mạnh. Đầu tiên là những ngành liên quan đến kinh tế tài chính, và thứ hai là những ngành liên quan đến khoa học tính. Thì đối với khối ngành liên quan đến kinh tế tài chính thì thông thường các bạn sinh viên trong năm đầu tiên sẽ được yêu cầu học những cái giáo trình rất là cơ bản, nhưng bắt đầu bước sang năm thứ hai các bạn sinh viên sẽ được yêu cầu là phải chọn một cái ngành mà mình muốn đi theo sâu. Nó có thể là marketing, nó có thể là tài chính, nó có thể là về quản lý chuỗi cung ứng, hoặc là về quản trị rủi ro. Đó là những ngành rất là mới, thì các bạn sinh viên đều được yêu cầu là sẽ chọn một cái ngành để các bạn tập trung theo ngành đấy. Và sinh viên khi lựa chọn chương trình co-op thì bắt đầu bước vào năm thứ hai, các bạn sẽ được đi làm ở những cái doanh nghiệp liên quan đến ngành bạn đang học. Thì những cái công việc làm ở đây trường sẽ cung cấp cho các bạn suốt trong thời gian bạn học, và kể cả sau khi bạn tốt nghiệp. Thì công việc của các bạn đấy là các bạn sẽ cần tham gia những workshop của trường liên quan đến kỹ năng mềm, liên quan đến phỏng vấn, kỹ năng viết CV, hay là những cái kỹ năng giúp nhà tuyển dụng. Thì các bạn sau khi tham gia những cái kỹ năng mềm, công cuộc kỹ năng mềm như vậy thì các bạn có thể apply trực tiếp đến những doanh nghiệp mà trường đã cung cấp. Thì đối với những nhóm ngành liên quan đến kinh tế và những ngành liên quan đến khoa học máy tính, thành phố Waterloo có lợi thế đấy là có rất nhiều trụ sở và là đối tác của Laurier từ rất lâu đời rồi, nên là về việc đi làm của các bạn thì gần như trường có thể đảm bảo được. Với việc là các bạn sinh viên học chương trình co-op thì nó sẽ cho các bạn một cái thời gian đi làm tương đương với một kỳ học vào mỗi năm, nó rơi khoảng từ 3 đến 4 tháng, với mức lương từ 600 đô đến 1.000 đô Canada một tuần. Thế nên là sau khi mà các bạn tốt nghiệp đại học xong thì thông thường các bạn sẽ có một năm kinh nghiệm đi làm. Thì đấy là những cái điểm mạnh
của Wilfrid Laurier University khi mà cung cấp cho sinh viên unlimited những cái cơ hội liên quan đến việc làm cũng như cái ngành học mà nó sẽ tập trung đi sâu vào chuyên môn chứ không phải học những cái ngành rộng. Cái ngành thứ hai liên quan đến ngành khoa học máy tính thì khoa học máy tính nó cũng sẽ là một ngành rất là rộng. Tuy vậy thì Laurier nó sẽ cũng tập trung vào một số ngành nhỏ hơn của ngành khoa học máy tính. Cái ngành khá là mới đấy là business technology, thì ngành đấy là ngành thế mạnh của Laurier khi mà bạn vừa học về business và bạn vừa học về bên IT. Và có một ngành khá là mới đấy là ngành về thiết kế và trải nghiệm người dùng, thì đấy là cái ngành mà cái cơ hội việc làm Canada cũng như các nước khác rất là nhiều, cũng như là cái điều kiện để các bạn sinh viên tìm kiếm việc làm ở Canada cũng rất là rộng lớn. For WLIC, our program option will be very similar because the student eventually will be going to WLU University site. But I can tell you some of the popular programs for WLIC students usually would choose, especially from Vietnam. Majority of them will be thinking about technology side, so computing science. Many students will know that I want to go to Vancouver, I want to go to Toronto, but most of these students are usually students who wants to go in a business hub. So when we talk about technology, the most popular cities in Canada is actually in Waterloo. So all the technology job is all in Waterloo, and that's why a lot of students will choose us because the campus is in Waterloo, so they will choose computing science with us. Another one that's really popular among students is UX design. Right? So what's UX design? You use Grab almost a lot of time, right? You have computing science students who do the coding. But if you don't like coding, you like a little bit of design, like why green color, why this button is over here. These are all user experience designer. So you can still earn very good money because you will be working in a technology company, but you don't require to necessarily know all the coding and everything. So this is also another trend in future a lot of students will be very interested into. As well as last but not least, the business program, of course, a lot of students will be liking all this. But UX design, I can let you know something special about this school. The entire Canada, Wilfrid Laurier is the first school in Canada, and so far still the only school in Canada offering UX design as a bachelor degree. Going into WLIC versus going directly to WLU, what's the difference between the two? Traditionally, everyone wants to go direct entry, of course, but sometimes maybe it's your high school grades or maybe it's your English. That doesn't meet the direct entry requirements, and what you should do doesn't mean you have to repeat the whole year of grade 12. In that case, a pathway college will be a best fit for you. So we have a slightly lower requirements. I would say around 65 to 70% in your grade 12, then you can get into directly first year university program. But not only that, some students will choose WLIC because of the soft landing that we provide, because our class is even smaller. Laurier is a small class already, but the class is much smaller. It's around 20 students to 30 students per class. And our class time on average is a bit longer. Why we want it to be longer? Because we want the teacher to have more time with our students. So they tend to speak slower and they will actually teach slower. So that's why we have a longer class time. Getting into WLU in your second year, of course, you do have to meet certain requirements. Each program will be different, but they also range around 65% to 80%. So you don't have to be a student to transfer. So far, we have, I think, only one student who decided to go somewhere else, but majority of our students can transfer to second year. Hiện tại thì đối với cả sinh viên quốc tế và đặc biệt sinh viên Việt Nam thì sẽ có một số những cái mức hỗ trợ liên quan đến học phí cũng như hợp đồng. Các bạn có những cái điểm GPA lớp 12 từ 8.5 trở lên thì cái cột mốc nó sẽ là học sinh từ 8.5 đến 9.0 thì các bạn sẽ nhận được một học bổng là 2.500 khi mà các bạn nhập học. Cái mức thứ hai đấy là từ 9.0 đến 9.5 thì các bạn sẽ nhận được mức học bổng là 3.000 đô Canada để khi mà các bạn nhập học, và cái mức cuối cùng đấy là mức 4.000 dành cho các bạn học sinh từ GPA từ 9.5 cho đến 10.0. Đối với các học bổng 4.000 là các bổng mà không chỉ năm đầu tiên bạn nhận được mà bạn có thể apply lại cho những năm tiếp theo, miễn sao là bạn đạt được cái yêu cầu liên quan đến điểm số khi mà bạn học. Có nghĩa là đối với sinh viên mà học tốt thì cái học bổng này nó sẽ lên đến 16.000 trong 4
Cái học bổng thứ hai mà dành riêng cho học sinh quốc tế đấy là học bổng 40.000 cho 4 năm học. Thì cái điều kiện tiên quyết của học bổng này là bạn phải là sinh viên trường, bạn phải nhập học thì bạn mới được apply cho học bổng này. Học bổng này thì nó có một số cái tiêu chí đánh giá, chẳng hạn như là điểm GPA khi bạn hồ sơ này, định hướng về học tập của bạn như thế nào, định hướng công việc ra làm sao, cam kết về đóng góp cho cộng đồng cũng như nhà trường như thế nào. Thì tất cả những cái thông tin đấy thì bạn sẽ yêu cầu viết trong một cái bài luận cá nhân. Nói cái dài ngắn nó tùy vào thời điểm, từ năm người ta có thể yêu cầu từ 5.000 đến 10.400 liên quan đến bài luận cá nhân. Sau đấy bạn có thể tham gia những cái buổi phỏng vấn của hợp đồng. Đấy, thì sau đấy thì nhà trường sẽ quyết định là có cấp cho bạn bổng hay không. Thì số suất học bổng này của các bạn dành cho các học sinh quốc tế nó là khoảng từ 5 đến 7 suất và nó sẽ diễn ra trong vòng hàng năm. Thế nên là cái việc mà bạn phải giữ được cái điều kiện về học tập tốt cũng như là về những cái cam kết mà mình đã làm để giữ học bổng là điều rất là quan trọng. Before we talk about the scholarship, I think we have a lot of academic support, but also we have many support for students to adapt to the environment. So I can take last year for example. We're so close to Toronto, so we actually brought students to watch an NBA games. Right, we really like basketball. Not only that, we're very close to Niagara Falls too, another like tourist spot. So we bring students there as well. And for students, for example, the first year will be in Brantford, WLIC. If in second year you're going to Waterloo, next week we're actually taking all the students who are going to transfer to Waterloo for a tour, for a trip to Waterloo, so they can see where they can find support in future once they transfer second year at the university. In terms of scholarship for WLIC, so far we have 2 scholarships, entrance scholarships. One is around $4,500, one is $5,000. The $4,500 is a lot easier. You just have to do a 5 minutes interview with us. It's very short, it's only 5 minutes, so as long as you're not shy, then you should be able to get up to $4,500 Canadian dollar for a scholarship. And once you're here, and as you transfer to WRU, there'll be much more scholarship available in the future. Đối với cả sinh viên sau khi tốt nghiệp chương trình 4 năm của Wilfrid Laurier thì ngoài cái việc là trường có một cái phòng ban chuyên về hỗ trợ việc làm cũng như định hướng về nghề nghiệp của sinh viên, thì cái thời điểm các bạn ở Canada, có nghĩa là thông thường sinh viên tốt nghiệp đại học 4 năm ở Canada xong thì các bạn sẽ được ở lại 3 năm để làm việc. Thì suốt quá trình 3 năm đấy và kể cả về sau khi bạn ở Canada thì nhà trường sẽ liên tục hỗ trợ bạn trong vấn đề công việc. Laurier thì là một cái trường ở Waterloo rồi, thế nên là về cái mạng lưới đối tác cũng như là những cái doanh nghiệp mà làm việc với Laurier thì rất là nhiều. Thế nên là về công việc thì nhà trường sẽ hỗ trợ sinh viên tối đa. Chẳng như là các bạn sinh viên đang tìm kiếm một doanh nghiệp liên quan đến lĩnh vực tài chính, công nghệ thông tin hay bất kỳ lĩnh vực gì, thì nhà trường cũng sẽ cung cấp cho các bạn một list những cái doanh nghiệp như vậy. Nhà trường cũng sẽ hỗ trợ contact để lấy contact của nhà tuyển dụng cũng như là gửi thư giới thiệu đến với những cái nhà tuyển dụng ở bên đấy. Không chỉ vậy thì trong suốt cái thời gian các bạn có làm chương trình co-op ở Wilfrid Laurier thì nhà trường cũng sẽ keep track được đấy là bạn đã đi làm ở đâu. Chúng tôi cũng sẽ xây dựng cho bạn một portfolio để về sau bạn mang cái portfolio để bạn đi xin việc thì nó rất là dễ dàng cho bạn. Ngoài ra nữa thì đối với những cái sinh viên tốt nghiệp ở Laurier thì ngoài cái việc mà nhận được support ra ấy, thì nó sẽ là giá trị bằng cấp, và đặc biệt hơn là các bạn đã có 5 kinh nghiệm đi làm khi tham gia chương trình co-op rồi, thì cái việc mà các bạn xin việc ở Canada nó sẽ là một cái lợi thế nhiều hơn so với các bạn sinh viên năm trước khác. So usually Career Center is a best spot for you to really first step get to know what the real world looks like once you start working. It's good to start participating all the career related events. So they will teach you how to write your resume, teach you how to write a cover letter, and sometimes in university we kind of practice a little bit on interview, because sometimes you need to know some interview skill as well before you're applying to jobs. And co-op, as mentioned, is very, very popular amongst everyone in Canada who wants to do co-op. Most of the co-op job will pretty much guarantee, I would say, for your full-time job. And I think the best that Laurier is unique compared to other university is that they have a lifelong service. It means that it's forever. As long as you're 50 years old, if you want to get support, you can still go back as alumni and join the job fair and then to enjoy all the service they provided. Canada là một điểm đến thì rất là hứa hẹn về cơ hội việc làm cũng như cơ hội định cư. Tất cả bạn rất là welcome những người đến từ khắp nơi trên thế giới và thành là một đất nước khá là dễ sống. Có thể là hơi lạnh một chút, nhưng mà rõ ràng là nước Canada được biết đến là một nước thân thiện
rất là văn minh. Thế nên cái việc các bạn lựa chọn học ở Canada cũng như có định hướng cư Canada nó là một cái lựa chọn rất là đúng đắn. Và Wilfrid Laurier thì rất là welcome, rất là chào đón các bạn sinh viên đến với Wilfrid Laurier. I can share with you that I'm actually originally from Hong Kong. I moved to Canada and did a pathway 10 years ago, and I really love Canada to the point I'm immigrant. I live in Canada now. So hopefully after hearing what we have said, hopefully that can help you understand a university better, but also feeling interested in joining us in Canada. And we look forward to see you in Ontario very soon.